Chào mừng các bạn đã quay lại với chuyên mục học thành ngữ tiếng Anh qua video clip cùng Anh Ngữ Thiên Ân. Ở kỳ 12 này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu câu thành ngữ Put One's Foot Down, xuất hiện trong một phim hoạt hình Inside Out, những mảnh ghép cảm xúc. Chúng ta cùng xem qua đoạn phim chứa câu thành ngữ này nhé. School was great, all right? What was that? I thought you said we were gonna act casual. Riley, is everything okay? Sir, she just rolled her eyes at us. All right, make a show of force. I don't want to have to put the foot down. No, not the foot. Riley, I do not like this new attitude. Oh, I'll show you attitude, old no, man. No, breathe. What is your problem? Just leave me alone. Sir, reporting high levels of sass. Take it to DEFCON 2. DEFCON 2. I don't know where this disrespectful attitude came from. You want a piece of this, Pops? Yeah, well, look. Prepare the foot. Keys to safety position. Ready to launch on your command, sir. Just shut up! Fire! That's it. Go to your room. The foot is down. The foot is down. Woo! Good job, gentlemen. That could have been a disaster. Như vậy, put your foot down có nghĩa là gì? Chúng ta sẽ cùng quay lại với phụ đề tiếng Việt để hiểu hơn về nó. Bộ phim này xoay quanh nhân vật chính là cô bé Riley cùng với năm cảm xúc của cô bé, bao gồm joy, vui vẻ, disgust, chảnh chọe, fear, sợ hãi, sadness, buồn bã và anger là giận dữ. Năm cảm xúc này đang tập làm quen để thích nghi với cuộc sống mới từ khi Riley chuyển từ Minnesota đến San Francisco. Và trong đoạn phim này, cô bé Riley đã thể hiện những cảm xúc khác nhau của mình trong bữa tối với bố mẹ của mình. Nhiều nhất là sự buồn bã và giận dữ. Và trong một nỗ lực để kiềm chế cảm xúc của Riley, cảm xúc Fear đã nhắc nhở cô bé một câu, đó là put your foot down. Như vậy, put your foot down có nghĩa là gì? Câu thành ngữ này là một lời nhắc nhở ai đó cần dừng lại việc làm chưa đúng, sai trái của mình. Một câu thành ngữ khá thú vị đúng không nào? Hãy lưu lại để sử dụng trong ngữ cảnh phù hợp nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong kỳ tiếp theo nhé. Thank you.